Hello các bạn. Hôm nay bếp nhà cô Mỹ sẽ hướng dẫn cho các bạn làm bánh cookie Noel nha. Chúng ta sắp sửa đón mừng Giáng sinh năm 2021. Bếp nhà cô Mỹ chia sẻ với các bạn một món bánh dùng để thưởng thức trong những ngày Noel giá rét nha các bạn. Hãy quay quần bên nhau và thưởng thức món bánh ngọt này. Nào, mời các bạn cùng theo dõi. Để làm cookie Giáng sinh chúng ta cần có 325g bột mì số 8, một quả trứng gà, một ít kẹo sô-cô-la M&M, một ít vanilla bột, 1/3 muỗng cà phê bột nổi, 125g đường bột và 125g bơ lạc nha các bạn. Đầu tiên cô sẽ cho bơ vào thao nha các bạn. 125g bơ lạc. Các bạn để bơ cho nó mềm ha. Thì trong lúc mà mình thực hành nó sẽ nhanh hơn. Bơ mà cứng quá thì các bạn phải dùng máy đánh á. Còn ở đây bơ mềm xốp cho nên cô làm rất là nhanh. Kế tiếp cô cho 125g đường xay, đường bột đó các bạn. Và đã được rây mịn. Cho vô chung với lại bơ và chúng ta sẽ trộn đều hỗn hợp. Sau khi bơ và đường xay đã được trộn hòa quyện, bước kế tiếp cô sẽ cho trứng vào. Các bạn nên đập trứng ở ngoài chén nhỏ và sau khi trứng không có bị vấn đề gì hết thì chúng ta mới cho vô, tránh tình trạng trứng bị hư nha các bạn. Cho trứng vô trong hỗn hợp bơ và đường. Sau đó các bạn dùng phái lồng và quậy đều hỗn hợp. Kế tiếp cho vanilla vào, trộn đều. Hỗn hợp đều ha, mịn, tan hòa quyện. Sau đó cuối cùng là cô sẽ cho bột mì và bột nổi đã được rây mịn vô trong hỗn hợp. Đây là 1/3 muỗng cà phê bột nổi nha các bạn. Sau đó chúng ta sẽ trộn đều, rây mịn ha, bột xuống thao. Các bạn nhào bột thành một khối dẻo. Trường hợp bột hơi khô sẽ rưới thêm một ít trứng mà mình
đánh tan, múc một ít vô ha, và rưới đều vô trong cái khối bột này, và mình nhào cho cục bột nó dẻo nha các bạn. Còn trường hợp mà quả trứng nó hơi to mà chúng ta nhào xong mà thấy bột hơi ướt thì chúng ta sẽ cho thêm một ít bột mì vô, cho khối bột thành một khối bột dẻo không dính tay là được nha. Sau khi cho một ít trứng vô thì các bạn đã thấy là bột đã có cái độ dẻo rồi các bạn. Bột sau khi nhồi xong sẽ thành một khối dẻo nè các bạn. Và chúng ta sẽ chia ra làm 2 hoặc làm 3 phần. Mình cán một lần một ít thôi. Thì ở đây cô sẽ chia làm 2. Và chúng ta sẽ cán mỏng ra. Ở độ dày là khoảng 4 hoặc là 5 mm nha các bạn. Và cô sẽ đặt cục bột này trên miếng ni lông đã được trải sát nằm ở trên bàn ha. Đây ở dưới bàn có miếng ni lông nha các bạn. Cô đặt cục bột lên. Và trên mặt cục bột mình sẽ cho một lớp ni lông thứ hai. Với cách làm này các bạn làm rất là nhanh nha. Và bột nó êm, nó không có bị trượt. Trong quá trình cán tạo hình chúng ta sẽ dễ dàng định hình hơn. Các bạn thấy ha. Bây giờ bắt đầu cô dùng cán gỗ ha, và cán mỏng bột ra từ nhiều phía nha các bạn, cho miếng bột rộng ra. Trong quá trình cán nếu như nó hơi bị gấp cái miếng ni lông thì chúng ta sẽ nới lỏng ra và cán tiếp ha. Các bạn thấy rất là mịn láng ha, và mình cán như thế này cái mặt bánh nó rất là đẹp. Thậm chí các bạn có thể cầm cái gỗ này, các bạn có thể láng lên trên mặt luôn. Sau khi cán bột xong độ dày khoảng 4 cho đến 5 mm thì cô sẽ dỡ miếng ni lông ra và mình bắt đầu tạo hình. Bánh mang chủ đề Giáng sinh cho nên cô sẽ dùng những cái khuôn ấn hình cây thông để ấn trên bột. Đây là khuôn hình cây thông. Sau khi cán xong rồi cô sẽ dùng khuôn hình cây thông và ấn sát xuống cho nó đứt hẳn bột ra nha các bạn. Và mình hơi ma sát nhẹ để cho bột nó tách hẳn ra. Tương tự vậy các bạn có thể dùng những cái chuôi hình quả chuông rồi, chúng ta sẽ tận dụng in nhiều hình lên trên bánh và đặt sát sát nhau để nó ra được nhiều bánh nha các bạn. Nhẹ nhàng gỡ bánh ra và đặt lên mâm. Cách gỡ nè các bạn chú ý nha, mình sẽ đưa tay xuống dưới cái miếng ni lông và nâng nhẹ bột lên ha, và sau đó mình gỡ những cái phần bánh mà bột mà nó dư á, đồng thời gỡ nhẹ và sau đó đặt lên mâm. Phần bột còn lại cô sẽ tạo hình quả chuông.
Sau khi tạo hình xong, cô sẽ cho hột gà cộng với lại 2 muỗng cà phê sữa nha các bạn. Đánh tan và sau đó lượt trở lại. Chúng ta dùng cọ và quét trên mặt bánh. Quét mỏng thôi để tạo cái độ kết dính. Sau khi quét trứng xong cô sẽ trang trí kẹo lên trên mặt bánh nha các bạn. Và các bạn có thể đặt ngẫu nhiên, ví dụ như mình cho đủ màu nhỏ lớn. Cô mua 2 kiểu, kẹo lớn, kẹo nhỏ. Bánh được nướng ở nhiệt độ 170 độ, thời gian khoảng 25 phút nha các bạn. Và các bạn sẽ để ở ngăn dưới cùng, sát thành nhiệt ha. Cookie của chúng ta đã vàng rồi, cô mang ra ngoài nha các bạn. Mời các bạn cùng thưởng thức bánh cookie Giáng sinh mà cô Mỹ vừa làm xong. Hy vọng qua video này các bạn có thể tự tay làm những chiếc bánh nhỏ xinh như thế này để tặng những người thân yêu của mình trong dịp Giáng sinh sắp tới nha các bạn. Chúc các bạn và gia đình một đêm Giáng sinh thật là vui vẻ, ấm áp. Hãy đăng ký, bật chuông và chia sẻ rộng rãi nha các bạn để kênh Bếp Nhà Cô Mỹ ngày càng lớn mạnh. Chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong video kế tiếp.